Top 10 con cá sấu lớn nhất trên thế giới. Cá sấu nước mặn được coi là loài bò sát lớn nhất còn tồn tại, có chiều dài có thể lên tới 6,32 m và khối lượng khoảng 1.000 đến 1.500 kg. Các mẫu vật lớn hơn đã được báo cáo mặc dù chưa được xác minh đầy đủ. Cá sấu nước mặn được tìm thấy trên khắp các vùng ven biển Đông Nam Á, Bắc Úc, bờ biển phía Đông Ấn Độ và một số vùng phía Tây Thái Bình Dương. Chúng có khả năng thích nghi cao với cả môi trường nước mặn và nước ngọt nên có tên như vậy. 10. Gomet. Gomet là một con cá sấu nước mặn dài khoảng 5,42 m. Nó đã bị George Greg bắt giữ tại Papua New Guinea, sau đó được đưa đến Florida và bán đi 5 năm sau cho công viên động vật trang trại cá sấu Thánh Augustino. Tại đây nó đã làm ngạc nhiên những người tham quan vì khả năng gần gũi với con người. Những người chăm sóc được phép đến cách nó chỉ 1 mét để cho ăn, điều mà với bất kỳ động vật nào khác cũng sẽ bị coi là tự tử. Thậm chí còn có một bức ảnh tuyệt vời về người chăm sóc đang chạm vào mũi của nó. Vì vậy nó được coi là một con cá sấu được thuần hóa. Nó qua đời vào ngày 6 tháng 3 năm 1997 vì mắc bệnh tim. Vào thời điểm đó nó nặng 860 kg. 9. Cassius. Con cá sấu nước mặn này dài 5,48 m và nặng 1 tấn. Vào năm 2011, nó đã được công nhận bởi sách kỷ lục Guinness là con cá sấu được nuôi nhốt lớn nhất thế giới. Nó sống trên sông Phoenix ở Bắc Úc và đã tấn công một số con thuyền, đe dọa sự sống của người dân bản địa. George Greg cũng là thợ săn đã bắt con cá sấu Gomet, đã bắt nó vào năm 1987 và đặt tên cho nó là Cassius để tưởng nhớ đến Cassius Clay, tên thật của võ sĩ nổi tiếng Muhammad Ali. Greg đã đưa nó đến trang trại cá sấu của mình, Marineland, Melanesia. Nó hiện vẫn còn sống và được cho là đã đạt 120 tuổi. Tình hình là mình mới tạo trang web áo-godzilla.com có bán áo Godzilla cũng như các loại khủng long. Các bạn có thể mua áo ủng hộ mình tại đây nhé. 8. Utan. Utan là một con lai giữa cá sấu xiêm và cá sấu nước mặn. Nó có chiều dài 5,5 m và nặng 907 kg. Nó được sinh ra vào năm 1964 và được nuôi dưỡng tại một trang trại cá sấu ở ngoại ô Bangkok, Thái Lan. Tên của nó được đặt để tưởng nhớ con trai của chủ của nơi đó, Utan. Hiện nó sống tại Alligator Adventure, một nơi đặc biệt dành cho động vật lưỡng cư ở South Carolina. Lực cắn của nó được tính toán là hơn 2 tấn trên mỗi inch vuông. Đáng kinh ngạc. 7. Rudus. Rudus có chiều dài 5,6 m và nặng 1 tấn. Hiện tại nó đã 80 tuổi và sống trên sông Adelaide ở Úc. Nó dễ dàng được nhận biết bằng một chi tiết đáng lo ngại là nó chỉ còn 3 chân. Nó đã nổi tiếng toàn cầu khi một số bức ảnh cho thấy nó đang ăn một con cá mập bò trên bờ sông. Hình ảnh ngay lập tức lan truyền rộng rãi. Đó là lý do tại sao người ta nghĩ rằng nó đã mất chân trước của mình trong một cuộc chiến với một con cá mập khác. Hiện nay, du khách từ khắp nơi trên thế giới đến sông Adelaide để xem Rudus. 6. Bujang Senang. Bujang Senang là một con cá sấu nước mặn khổng lồ sống trên đảo Borneo. Nó có thể được nhận biết dựa vào một đường vạch trắng trên lưng của mình. Theo lời kể của người dân địa phương, nó đã gây kinh hoàng và ăn thịt người từ khi xuất hiện vào năm 1941 cho đến khi nó qua đời. Truyền thuyết kể rằng nó là một chiến binh Simalungun, người đã bị giết cùng với vợ và đã xin Chúa biến thành một con cá sấu để trả thù những con cháu của kẻ thù mình. Năm 1992, Bujang Senang đã giết một cô gái. Điều này đã kích động sự tức giận của dân làng và họ không chịu ngừng cho đến khi tiêu diệt được nó với sự giúp đỡ của cảnh sát. Lúc đó kích thước khổng lồ và đáng sợ của nó mới được biết đến. Nó có chiều dài 5,88 m và nặng 1 tấn. Hiện nay hộp sọ của con quái vật này được trưng bày tại bảo tàng Sarawak. 5. Gustav. Con cá sấu sông Nin này có chiều dài 6 m và sống ở Burundi bên bờ sông Rosie và hồ Tanganyika. Kỷ lục của nó khiến người ta sợ hãi. Các cư dân của các thành phố lân cận cho biết nó đã giết chết 300 người. Do tình trạng răng còn tốt nên nó được ước tính đạt 60 tuổi. Và đó là lý do tại sao nó vẫn có thể lớn hơn nữa. Nó có thể dễ dàng được nhận biết bằng những vết sẹo do đạn trên cơ thể và một vết thương trên vai của nó. Động cơ của nó không rõ ràng. Kích thước lớn của nó khiến nó chậm và nặng hơn, làm cho việc bắt lấy ngựa vằn và linh dương trở nên khó khăn hơn. Đó là lý do tại sao nó thích ăn hà mã, linh dương đầu bò và con người. Vì cá sấu có thể sống một thời gian dài mà không cần ăn, Gustav thường trì hoãn trong việc chọn con mồi. Trùng hợp rằng cư dân xung quanh nói rằng nó đã giết chết, nhưng nhiều lần nó không ăn thịt.
Có lẽ nó không thích hương vị của những gì nó đã giết. Nó được đặt tên bởi Patrick Fair, một nhà điều tra đã cố gắng bắt giữ nó mà không thành công. Lần cuối cùng mọi người thấy nó là vào năm 2015 khi nó kéo một con trâu đã chết ở dọc bờ. 4. Dominator. Ước tính con cá sấu nước mặn này có chiều dài 6,1 m và nặng hơn 1 tấn. Nó sống trên sông Adelaide, cùng một con sông mà Brutus cũng sống, và được cho là đã có một cuộc tranh chấp quyết liệt với Brutus. Những người chăm sóc đã làm mọi cách để giữ chúng cách xa và không làm tổn thương lẫn nhau. Nhiều người nghĩ rằng không phải con cá mập mà chính là Dominator đã cắn đứt chân của Brutus. 3. Lô long. Lô long được công nhận bởi sách kỷ lục Guinness là con cá sấu nuôi nhốt lớn nhất thế giới. Nó có chiều dài 6,17 m và nặng 1,075 tấn, phá vỡ kỷ lục của Cassius. Nó là một con cá sấu nước mặn sống tại thành phố Ba Nan, Philippines. Nó bị kết tội đã giết một ngư dân và một cô gái 12 tuổi, cộng thêm việc làm biến mất tất cả cá ngựa trong khu vực. Nó đã bị bắt vào cuối năm 2011 trong một cuộc săn kết hợp giữa thợ săn, quan chức chính phủ địa phương và người dân trong khu vực. Cuộc tìm kiếm kéo dài 3 tuần. Khi nó bị bắt, cần tới hơn 100 người để di chuyển nó. Nó khá hung dữ và đã cắn đứt đoạn dây trói mình tới 2 lần, khiến mọi người sợ hãi. Do kích thước lớn của nó, ước tính nó đã ít nhất 50 tuổi. Lô long là biệt danh của nó để tưởng nhớ một trong những thợ săn lão làng nhất tham gia vào cuộc tìm kiếm, nhưng đã qua đời vì suy tim một ngày trước khi nó bị bắt. Ngay sau đó, tổ chức môi trường Animal Kingdom Foundation đã yêu cầu trả lô long lại sông của mình, nhưng thị trưởng đã phản đối, nói rằng nó là một mối nguy đối với cư dân. Tuy nhiên, sau khi phân tích dạ dày của nó, chỉ tìm thấy phần còn lại của xác trâu. Lô long qua đời vào năm 2013 do suy tim gây ra bởi viêm phổi, bị làm nặng thêm bởi nhiễm nấm và căng thẳng. 2. Kalia. Theo sách kỷ lục Guinness, Kalia là con cá sấu lớn nhất trên thế giới, có chiều dài 7,01 m và ước tính nặng 2 tấn. Nó từng sống tại vườn quốc gia Pitakanika ở Ấn Độ. Nhưng do vấn đề trong việc bắt giữ một con quái vật lớn như vậy nên độ chính xác của các phép đo vẫn chưa được xác minh, cũng chưa có bức ảnh nào cả. Ngoài ra, các chuyên gia nói rằng vào năm 1926, người ta đã bắn được một con cá sấu lớn hơn và hộp sọ của nó hiện đang trong tay của một gia đình quý tộc cổ xưa ở Ấn Độ. Theo ước tính, con cá sấu này có chiều dài khoảng 7,6 m, thật đáng kinh ngạc. 1. Chris. Nó có chiều dài lên đến 8,64 m và sống tại Queensland, Úc. Nó bị Christina Pawlowski bắn chết vào năm 1957. Người cùng với chồng mình là Ron đã dành cả đời để săn cá sấu. Viên đạn trúng mắt và gây tử vong ngay lập tức. Christina cho biết trước báo chí rằng cô đặt tên cho nó, nhưng sau đó đã hối hận vì giết nó. Theo cô, nó thực sự là một con khủng long. Chỉ có một bức ảnh duy nhất của Chris và kích thước thực sự của nó đã gây tranh cãi do góc chụp ảnh, vì có thể tạo ra ấn tượng là nó lớn hơn so với thực tế. Tuy vậy thì kích thước ấn tượng của nó vẫn là một huyền thoại. Vừa rồi là danh sách 10 con cá sấu lớn nhất trên thế giới. Nếu bạn thấy thú vị, đừng quên like, đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của kênh. Hẹn gặp lại vào lần tới nhé!